Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục cái series là liên quan đến các đơn vị hải quân. Nhưng trong video clip này chúng ta sẽ tập trung phân tích kỹ hơn về các đơn vị có khả năng phòng thủ căn cứ tốt nhất. Đây cũng chính là nhiều câu hỏi mà các game thủ của Warpath đã đặt ra trong thời gian gần đây. Và hãy theo dõi video clip này để chúng ta có một cái cơ sở khoa học trước khi bắt đầu vào các bài kiểm thử về sau nhé. Và trước khi đi vào nội dung chi tiết, các bạn đừng quên để lại một nút like và share cái video clip này cho đồng minh, đồng đội và bạn bè của mình nhằm quảng bá hình ảnh của cái kênh của mình lên nhé. Cảm ơn các bạn. Rồi, bắt đầu nào. Rồi, như thông tin trong video clip trước đây mình đã đăng tải là các bạn đã có cơ hội được chiêm ngưỡng tất cả các đơn vị tàu chiến ở trạng thái 9.2 có đầy đủ cải tiến và nâng cấp nguyên mẫu lên đến tối đa. Nó chỉ thiếu một chút về phần linh kiện thôi. Thì cái linh kiện này nó sẽ không ảnh hưởng đến các phần tiếp theo của video clip này và các video clip kiểm thử về sau, bởi vì mỗi một người chơi sẽ có độ may mắn khác nhau khi chúng ta chế tạo các linh kiện cho các đơn vị tàu chiến. Do đó thì những cái phân tích của mình sẽ dựa trên những chỉ số gốc của các đơn vị này, và ngoài ra sẽ không bao gồm cả sĩ quan nữa, bởi vì hiện tại sĩ quan dành cho các đơn vị hải quân cũng không có nhiều, và các cặp đôi đi kèm với các đơn vị hải quân này chúng ta cũng chưa có các cái sự đa dạng cụ thể. Cho nên là bài video này sẽ chỉ tập trung xoay quanh các vấn đề về kỹ thuật, và sau đó chúng ta sẽ có những cái video liên quan đến khả năng kiểm thử thực tế để xem với những cái thông số kỹ thuật như vậy và thực tế thì chúng ta sẽ có những đơn vị tàu chiến nào có khả năng phòng thủ căn cứ tốt nhất dành cho những người chơi khi chúng ta đáp căn cứ ở dưới biển nha. Rồi, với những thông tin mà mình đã cung cấp cho các bạn ở trong cái video clip trước thì hiện tại mình có tổng hợp lại ở dạng file Excel để các bạn nhìn rõ hơn tất cả các thông số giữa 6 đơn vị tàu chiến này, và từ các thông số này thì chúng ta sẽ tự mình đánh giá và nhận định xem tàu chiến nào sẽ có khả năng phòng thủ tốt nhất đến thời điểm hiện tại nha. Còn clip test thì sẽ cho các bạn xem để chúng ta có một cái phần chiến báo, một cái báo cáo chiến đấu cụ thể hơn. Rồi, trước tiên thì tất cả các đơn vị tàu chiến của chúng ta đều ở dạng binh chủng giáp, cho nên trong cái bài phân tích này mình sẽ bỏ qua các sát thương lên đơn vị người và sát thương lên đơn vị công trình, bởi vì mình đứng ở khía cạnh là phòng thủ căn cứ, mà phòng thủ thì mình sẽ phải tấn công các đơn vị tàu chiến của kẻ địch, mà các đơn vị tàu chiến đó sẽ là các đơn vị có giáp. Thì các bạn để ý ở đây chỉ có 4 cái đơn vị là có giáp, còn lại thì 2 đơn vị sẽ không có giáp. 2 đơn vị không có giáp bao gồm tàu ngầm và tàu săn ngầm là không có hệ số giáp. Trong khi đó thì 4 đơn vị có hệ số giáp là tàu thiết giáp, tàu phòng không, tàu sân bay và tàu dẫn đường tên lửa. Mình hay gọi ngắn như vậy thì các bạn chịu khó thích nghi nhé, chứ mình thêm cái từ tàu khu trục đối không, tàu khu trục tên lửa dẫn đường thì cảm giác nó khá là dài và nó nghe nó mệt mỏi. Và liên quan đến các đơn vị giáp thì chúng ta cũng không thể bỏ qua được một cái chỉ số, đó là khả năng xuyên giáp của các đơn vị tàu. Thì trong trò chơi game này nó chỉ có 3 cái loại tàu là có hệ số độ sâu xuyên giáp, và khi mà xảy ra tình trạng xuyên giáp thì nó sẽ được cộng thêm một hệ số phần trăm nhân cái phần sát thương lên. Ví dụ như là tàu ngầm, tàu thiết giáp và tàu săn ngầm. Đây là 3 cái đơn vị tàu chiến mà có hệ số độ sâu xuyên giáp. Và khi hệ số độ sâu xuyên giáp này xảy ra thì nó sẽ gây ra được sát thương lớn hơn cho các đơn vị tàu chiến có giáp. Bây giờ các bạn đóng vai Bây giờ các bạn thử hình dung về cái quá trình phòng thủ căn cứ của mình là đối phương họ sẽ dùng các đơn vị tàu thiết giáp để phát động các cuộc tấn công trước. Trong nhiều tình huống các bạn có thể đưa các đơn vị tàu chiến của mình ra và sau đó quay trở lại căn cứ ngay lập tức để đổi mục tiêu tấn công sang các đơn vị tàu khác. Điều này hoàn toàn có thể xảy ra. Nhưng các đơn vị tàu khác chúng ta cũng có giáp. Đây là một vấn đề. Cái vấn đề thứ hai là một số cuộc tấn công họ sẽ được trang bị các đơn vị tàu dẫn đường tên lửa, và tàu tên lửa này sẽ bắn ra các quả tên lửa.
Cho nên để phòng thủ được hiệu quả, ngoài cái việc chúng ta tiêu diệt đơn vị địch một cách nhanh chóng thì chúng ta cũng phải có cơ hội đánh chặn lại các quả tên lửa. Cho nên chúng ta có 5 cái loại tàu có khả năng phòng thủ được tên lửa. Chính là cái cột ở đằng cuối cùng này, nó có hệ số phòng thủ được tên lửa. Tức là các quả tên lửa khi bắn ra từ các cái tàu chiến của kẻ địch, khi mà bay đến căn cứ của mình, nó sẽ bị đánh chặn, nó sẽ bị nổ ngay trên bầu trời trước khi mà chạm vào căn cứ của chúng ta. Nếu như các bạn có thể quan sát kỹ hơn ở trên thực địa, chúng ta sẽ thấy được cái điều này là nó không hề gây ra được sát thương. Cho nên để phòng thủ căn cứ tốt thì chúng ta cũng có thể trang bị những cái đơn vị mà có khả năng phòng thủ tên lửa tốt để đánh chặn lại những cái quả tên lửa của kẻ địch và khiến cho những quả tên lửa này không chạm được vào căn cứ, thì chúng ta cái độ bền căn cứ của chúng ta cũng sẽ chậm bị giảm sát thương hơn, chậm bị giảm lượng độ bền hơn. Đấy là cái vấn đề thứ hai. Cho nên là khi xét theo khía cạnh phòng thủ thì chúng ta sẽ có hai cái cán cân. Một là nếu như các bạn triển khai toàn bộ các đơn vị gây ra lượng sát thương lớn thì chúng ta có thể tiêu diệt được kẻ địch nhanh hơn, nhưng mà cái độ bền căn cứ của chúng ta cũng tụt nhanh hơn, bởi vì chúng ta không có khả năng phòng thủ tên lửa. Nhưng nếu như chúng ta triển khai những cái đơn vị mà có khả năng phòng thủ tên lửa cao, nhưng mà đổi lại thì nó lại có khả năng tiêu diệt kẻ địch lâu hơn, thì điều đó nó cũng khiến cho kẻ địch có thể có thời gian tấn công vào căn cứ của chúng ta hơn. Cho nên là cái cán cân này chúng ta phải làm sao được cân bằng. Cân bằng ở đây là gì? Vừa tiêu diệt được kẻ địch và vừa có thể bắn phòng thủ được các cái quả tên lửa đến từ các cái đơn vị tàu tên lửa hoặc là các đơn vị khác. Cho nên là một bài toán khá là đau đầu dành cho những người chơi mà chúng ta muốn suy nghĩ theo hướng phòng thủ căn cứ, đặc biệt là khi cái căn cứ của các bạn chỉ có 3 đơn vị tàu chiến mà lại phải đối mặt với 15, 20 hoặc là thậm chí 30 đơn vị tàu chiến của kẻ địch vây quanh căn cứ của chúng ta. Rồi, nghe thì có vẻ khả thi, nhưng mà đôi khi chúng ta muốn tối ưu hóa được cái lượng hạm đội hải quân của mình và kiếm được lượng điểm tiêu diệt nhiều nhất có thể, thì ở đây chúng ta có thể nhìn thấy ngay một vài cái thông số mà có thể đập ngay vào mắt của các bạn để chúng ta có thể tự mình cân nhắc trước. Và mình cũng recommend các bạn dựa trên những thông số này. Đây là cái video đầu tiên. Thì để phòng thủ được căn cứ thì hiện tại như các chỉ số nói rằng tàu sân bay là loại đơn vị có khả năng phòng thủ căn cứ tốt nhất, bởi vì nó có khả năng gây ra được lượng hệ số sát thương dành cho các đơn vị giáp là nhiều nhất, với hỏa lực là 34,8 m và lượng sát thương lên các đơn vị giáp là 3,05 m trong thời gian là 5 giây tải đạn. Mặc dù là thời gian mỗi lần tải đạn nó chỉ có nó là 5 giây, nhưng mình làm thêm một cái cột nữa là mỗi một phát bắn của các đơn vị này chia đều theo hệ số giây, thì mình sẽ thấy đơn vị tàu sân bay có khả năng gây ra được lượng sát thương lên đến 610k trong một viên đạn. Như vậy là nó có khả năng gây ra được lượng sát thương rất lớn dành cho các đơn vị tàu thiết giáp, hoặc là các đơn vị tàu mà nó có giáp nói chung, hoặc các đơn vị tàu chiến khác. Đấy. Còn ngoài ra thì chúng ta cũng có thể cân nhắc thêm một cái đơn vị tàu nữa, đó là tàu phòng không. Mình xin lỗi, đó là tàu tên lửa. Tàu tên lửa này nó có khả năng gây ra được lượng sát thương dành cho các đơn vị giáp là 918k, và đối với mỗi một phát bắn, mỗi một quả tên lửa khi chạm được vào mục tiêu là 459k. Tuy nhiên là cái quả tên lửa này nó sẽ bị giới hạn, nó sẽ bị đánh chặn. Cho nên là có phát bắn thì bắn trúng đối phương, nhưng có phát bắn thì không bắn trúng đối phương. Các bạn lưu ý ạ. Đây, cả ba cái đơn vị dưới này nó sẽ bắn bằng tên lửa, chứ nó bắn bằng tên lửa cầu vòng, chứ nó không bắn bằng đạn bình thường. Còn ba cái đơn vị bên trên này chúng ta sẽ thấy là nó bắn bằng đạn pháo. Nó khác nhau. Đạn pháo thì không thể đánh chặn được, nhưng mà nó lại có tỷ lệ bị trượt. Cũng thế thôi. Nó phụ thuộc vào cái hệ số bắn trúng này. Đấy, còn quả tên lửa thì nó lại phụ thuộc vào cái tốc độ bay của quả tên lửa. Tốc độ càng cao thì khả năng đánh chặn của đối phương càng kém. Thì cái quả tên lửa của chúng ta có tỷ lệ trúng mục tiêu càng cao. Nó lại có một chút mâu thuẫn như thế. Cho nên là, nhưng mà nhìn vào cái con số này thì chúng ta có thể nhìn thấy ngay là tàu tên lửa là một trong số những đơn vị tàu có thể phòng thủ được ở trong tình huống này. Và tiếp theo là đơn vị tàu thứ ba là tàu phòng không. Tàu phòng không này vừa có khả năng gây ra được sát thương cho các đơn vị giáp lên đến 712k. Với mỗi một quả đạn thì bắn ra thì nó sẽ gây ra lượng sát thương là 356k ở chỗ này. Và nó cũng có khả năng phòng thủ tên lửa tốt nữa.
Đó, rất tốt nữa, đó là 858k cơ. Cao nhất trong số tất cả các loại tàu. Nó sẽ giúp cho các căn cứ của các bạn có khả năng phòng thủ được máy bay của các đơn vị tàu sân bay hoặc bắn được các quả tên lửa. Tuy nhiên một nhược điểm chí mạng của con tàu phòng không này là mỗi một lần nó chỉ đánh chặn được một mục tiêu. Đó. Chứ nó không đánh chặn được tất cả các mục tiêu, tức là nó sẽ chỉ bắn được những quả tên lửa do một mục tiêu bay đến. Còn nếu như đối phương mà dùng 30 mục tiêu, 30 chiếc đơn vị tàu chiến vây quanh căn cứ của bạn thì nó lại không thể nào bắn cùng một lúc 30 tập trung vào 30 cả 30 cái đơn vị tàu chiến đấy để nó đánh chặn được cả. Đấy, nếu như mà nó có thể đánh chặn được cả 30 cái đơn vị tàu của kẻ địch thì khả năng là khá là tốt nhờ. Như ở đây nó cứ lần lượt bắn xong quả đạn pháo, bắn xong quả tên lửa này thì nó lại phòng thủ sang quả tên lửa của đơn vị mục tiêu khác, tức là lần lượt chứ nó không có chuyện xảy ra song song. Nếu mà nó song song được thì tuyệt vời hơn, nhưng hiện tại thì nó chỉ có như vậy thôi. Đó. Đấy, thế thì trên đây là cái thông số cơ bản liên quan đến các đơn vị tàu chiến. Các bạn hoàn toàn có thể cáp lại màn hình này, sau đó chúng ta dựa vào thông số cơ bản này để tự mình có thể nhận định xem đơn vị tàu chiến nào có khả năng phòng thủ tốt nhất. Còn nếu như các bạn vẫn muốn kiểm tra dựa trên các báo cáo chiến đấu thực địa thì sẽ phải hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo, bởi vì video clip này cũng đã dài rồi. Thì chúng ta sẽ sang video clip đó sẽ chỉ xem các báo cáo chiến đấu và mình sẽ nhìn xem là với từng đơn vị tàu chiến cụ thể khi phòng thủ căn cứ và bắn vào các đơn vị tàu thiết giáp chẳng hạn thì bao giờ thì kết thúc được đơn vị tàu thiết giáp đó, và khi mà kết thúc được thì chúng ta sẽ có được cái nhận định và kết quả cụ thể. Nhưng mình vẫn đánh giá cao đơn vị tàu sân bay trong cái quá trình phòng thủ căn cứ. Một số người lo ngại rằng đơn vị tàu sân bay này khi đồn trú trong căn cứ nó sẽ không gây ra lượng sát thương nào cả, nhưng cái điều này đã được nhà phát hành khắc phục lại, đã được sửa lại rồi. Và hiện tại tàu sân bay vẫn có thể bắn từ trong căn cứ ra, không cần phải đưa các đơn vị tàu chiến ra phòng thủ từ xa chủ động nữa, mà các bạn hoàn toàn có thể nằm im và hưởng thụ nhìn các đơn vị tàu sân bay của mình tấn công. Không tin thì các bạn cứ thử mà xem. Còn bây giờ có lẽ là mình sẽ tạm dừng video clip ở đây để dành cho các bạn có thời gian. Chúng ta sẽ nghiền ngẫm các con số và đưa ra các cái dự đoán của mình. Mình sẽ làm các cái bài kiểm thử và sẽ kiểm thử lại các cái dự đoán của các bạn. Và dự đoán của các bạn thì cũng đừng quên để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận nhé. Và trước khi kết thúc video thì cũng xin các bạn một like, share và subscribe channel của mình. Đừng quên ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.